Ali vừa định ly hôn với vợ là Parisa, thì Parisa lại mang thai. Đây có phải là âm mưu của Parisa? Hay Ali phải quay lại với Parisa vì cô ta đã có con với mình? Sakina đã mời chủ mảnh đất đến. Cô muốn mua lại mảnh đất mà trước đây cô từng phát dọn. Lúc này, Sakina chỉ muốn tự đứng trên đôi chân mình, không còn bất kỳ ràng buộc nào với Karim, người chồng cũ. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Sáng sớm hôm nay, nhiếp ảnh gia vẫn đến nhà Ali như mọi khi. Không gian quanh căn nhà nhỏ vẫn còn yên tĩnh. Ánh nắng mới chỉ vừa chạm xuống khu vườn trước sân, nơi những luống rau, những bụi cỏ dại và phần đất khô đang chờ được chăm sóc. Nhưng bên trong lòng Ali dường như không còn bình yên như khung cảnh buổi sáng ấy. Ali nói với bà Hilda rằng hôm nay anh muốn đi gặp luật sư. Anh cần trao đổi rõ ràng về chuyện ly hôn với Parisa. Đó không phải là một quyết định dễ dàng, bởi kết hôn đã là chuyện lớn. Còn ly hôn lại càng là một bước ngoặt không ai muốn phải đi qua quá vội vàng. Sau đó, Ali cùng bà Hilda bước ra khu vườn nhỏ. Trong lúc cúi xuống nhổ những đám cỏ mọc chen giữa luống cây, Ali vẫn lẩm nhẩm nói về những chuyện đã xảy ra. Hôm qua, anh đã mắng Parisa rất nặng lời. Có lẽ vì quá tức giận, Parisa đã bỏ về bên nhà mẹ ruột. Đến hôm nay, cô vẫn chưa trở lại. Khoảng trống của Parisa trong căn nhà không chỉ là sự vắng mặt của một người, mà còn là sự im lặng sau những lời cãi vã. Ali vừa nhổ cỏ, vừa nói rằng anh muốn gặp luật sư để bàn kỹ hơn về những điều liên quan đến việc ly hôn. Có lẽ trong lòng anh, quyết định ấy đã không còn là suy nghĩ thoáng qua. Nó đã được tích tụ từ rất nhiều ngày. Từ những lần Parisa khó chịu với bà Hilda, từ những cuộc tranh cãi với Sakina, từ những lời nói khiến căn nhà vốn đã chật hẹp lại càng trở nên nặng nề hơn. Bà Hilda nghe Ali nói thì nhẹ nhàng khuyên anh nên suy nghĩ thật kỹ. Bà hiểu rằng Ali đang mệt. Mệt vì công việc, mệt vì tiền bạc, mệt vì căn nhà luôn có quá nhiều việc phải lo. Nhưng bà cũng hiểu, một quyết định như ly hôn không thể chỉ được đưa ra trong lúc con người ta đang tức giận. Bà nói với Ali rằng dù sao anh và Parisa cũng mới kết hôn chưa được bao lâu. Nếu đã từng chọn đến với nhau, thì trước khi rời đi cũng cần suy nghĩ cho thật rõ ràng. Bởi kết hôn không chỉ là việc của hai người. Ly hôn cũng không chỉ là một tờ giấy. Đó là chuyện của tình cảm, của trách nhiệm, của những điều từng được hứa hẹn khi cả hai còn tin rằng mình có thể đi cùng nhau thật lâu. Bà Hilda cho rằng tình cảm không nên được quyết định chỉ bằng cảm xúc nhất thời. Trong một gia đình, con người cần học cách bao dung hơn, cần biết lắng nghe nhau, cần biết đặt mình vào vị trí của người còn lại, trước khi nói ra những lời có thể khiến mọi thứ không thể quay trở lại như cũ. Nhưng Ali dường như đã có quyết định riêng. Anh nói rằng Parisa khiến anh quá phiền lòng. Theo Ali, nếu Parisa chỉ khó chịu với riêng anh, có lẽ anh vẫn còn có thể nhẫn nhịn. Anh có thể chịu đựng những lời than phiền, có thể bỏ qua những lúc cô nóng nảy, có thể im lặng để tránh làm mọi chuyện lớn hơn. Nhưng điều khiến Ali không thể tiếp tục chịu đựng là Parisa không chỉ gây sự với anh. Cô còn thường xuyên khó chịu với những người xung quanh Ali. Với bà Hilda, người phụ nữ đã luôn âm thầm chăm lo cho căn nhà. Với Sakina, mỗi khi cô đưa Hakan đến gặp cha. Và cả với những người mà Ali yêu thương, kính trọng. Ali cảm thấy Parisa không có dáng vẻ của một người vợ biết sẻ chia. Không phải vì cô không làm được những công việc nặng nhọc, mà vì trong những lúc gia đình cần bình yên nhất, cô lại thường khiến mọi thứ trở nên căng thẳng hơn. Có lẽ Ali đã quá mệt mỏi với việc phải đứng giữa. Một bên là người mẹ lớn tuổi đang đau lưng nhưng vẫn cố gắng làm việc. Một bên là Hakan, đứa con trai nhỏ mà anh luôn nhớ thương. Và một bên là Parisa, người vợ trẻ nhưng chưa thể mở lòng với những điều đã thuộc về cuộc sống của Ali từ trước. Điều khiến Ali đau lòng nhất
là Parisa dường như rất ghét Hakan. Đối với Ali, Hakan không chỉ là một đứa trẻ. Cậu bé là con trai anh, là một phần máu mủ mà anh không thể bỏ mặc. Dù Ali và Sakina đã không còn bên nhau, thì tình cảm của anh dành cho Hakan vẫn không thể thay đổi. Anh không thể chấp nhận việc con trai mình bị xem như một gánh nặng. Càng không thể chấp nhận việc Hakan trở thành nguyên nhân cho những cuộc cãi vã liên tiếp trong nhà. Có lẽ vì thế, Ali nghĩ rằng kết thúc mối quan hệ này sớm hơn có thể sẽ tốt cho cả anh và Parisa. Không phải vì anh không từng cố gắng, mà bởi có những cuộc hôn nhân, khi đã không còn sự tôn trọng, không còn sự cảm thông, thì càng kéo dài chỉ càng khiến cả hai thêm tổn thương. Bà Hilda vẫn lặng lẽ ở bên Ali. Bà chỉ mong Ali suy nghĩ thật kỹ, để sau này không phải sống trong hối tiếc. Còn Ali, có lẽ anh đã hiểu rằng mình không thể tiếp tục làm ngơ trước những điều khiến lòng mình ngày một mỏi mệt. Và dù quyết định phía trước có khó khăn đến đâu, Ali vẫn muốn tìm một lối đi bình yên hơn. Không chỉ cho bản thân anh, mà còn cho bà Hilda, cho Hakan và cho cả Parisa, để không ai phải tiếp tục sống trong một mái nhà đầy những lời trách móc và tổn thương. Chẳng bao lâu sau, Ali cùng bà Hilda lên đường đến gặp luật sư. Con đường hôm ấy có lẽ không quá xa, nhưng với Ali, mỗi chặng đường lại nặng trĩu những suy nghĩ không thể nói thành lời. Parisa không đi cùng. Cô vẫn còn giận dữ sau cuộc cãi vã hôm trước và đã trở về nhà mẹ ruột. Vì vậy, Ali phải một mình đối diện với cuộc gặp gỡ này. Anh đưa bà Hilda đi cùng. Có lẽ không phải vì bà có thể quyết định thay anh, mà bởi trong những lúc lòng mình rối bời, Ali vẫn cần một người thân ở bên. Một người có thể lặng lẽ lắng nghe. Một người hiểu rằng đằng sau quyết định ly hôn không chỉ là sự tức giận nhất thời, mà còn là rất nhiều tháng ngày mệt mỏi, áp lực và những tổn thương đã tích tụ. Vừa gặp luật sư, Ali đã gửi lời cảm ơn vì những sự giúp đỡ trước đó. Sau vài câu chào hỏi, anh bắt đầu kể lại câu chuyện giữa mình và Parisa. Từ những ngày đầu hai người đến với nhau, cho đến những mâu thuẫn ngày một nhiều hơn sau khi kết hôn. Ali nói rằng trước đây, anh và Parisa từng rất hạnh phúc. Đó là quãng thời gian mà có lẽ cả hai đều từng tin rằng họ có thể cùng nhau xây dựng một mái nhà bình yên. Nhưng rồi sau khi trở thành vợ chồng, Parisa dường như thay đổi. Trong cảm nhận của Ali, cô trở nên thường xuyên cáu gắt. Ngày nào trong nhà cũng có những lời cãi vã. Những chuyện nhỏ cũng có thể trở thành nguyên nhân khiến không khí nặng nề. Ali mệt mỏi không chỉ vì công việc ngoài kia, mà còn bởi mỗi lần trở về nhà, anh lại không biết mình sẽ phải đối diện với điều gì. Một lời trách móc, một cuộc tranh luận, hay một sự im lặng đầy khó chịu. Điều khiến Ali đau lòng hơn cả là Parisa không muốn anh đến thăm con trai nhỏ Hakan. Đối với Ali, Hakan là con trai anh. Dù cuộc sống giữa anh và Sakina đã không còn như trước, thì tình cảm cha con vẫn là điều anh không thể cắt bỏ. Và cũng muốn được làm tròn trách nhiệm của một người cha. Thế nhưng, mỗi lần Ali nhắc đến Hakan, giữa anh và Parisa lại dễ nảy sinh mâu thuẫn. Có lẽ chính điều đó đã khiến Ali dần đi đến suy nghĩ rằng cuộc hôn nhân này không còn mang đến cho cả hai sự bình yên. Anh mong luật sư có thể giúp mình sớm giải quyết việc ly hôn. Nhưng luật sư không vội vàng đưa ra câu trả lời. Ông khuyên Ali cần hoàn tất đầy đủ các thủ tục cần thiết trước, đặc biệt cần làm rõ tình trạng sức khỏe và khả năng mang thai của Parisa. Bởi nếu Parisa thật sự đang mang thai, thì việc Ali muốn ly hôn sẽ trở nên phức tạp hơn rất nhiều. Những thủ tục liên quan cần được thực hiện cẩn thận, để sau này, cả hai không tiếp tục vướng vào những tranh chấp mới. Nghe đến đó, Ali có lẽ càng cảm thấy nặng lòng. Bởi dù anh đã muốn kết thúc mối quan hệ này, thì vẫn còn quá nhiều điều cần được làm rõ. Không phải chỉ là vài lời nói trong lúc tức giận, mà là những trách nhiệm có thể kéo dài rất lâu về sau. Ali nói với luật sư rằng hiện tại Parisa vẫn còn rất giận. Cô đã về nhà mẹ đẻ, và anh cũng không biết liệu cô có sẵn sàng ngồi xuống nói chuyện với mình hay không. Luật sư nghe vậy, không lập tức khuyên Ali phải ly hôn. Ông mong đôi vợ chồng trẻ có thể thử nói chuyện lại với nhau, không phải để bắt buộc họ phải tiếp tục sống cùng nhau.
mà để cả hai có cơ hội nói rõ những điều đã khiến mình tổn thương. Có những cuộc hôn nhân tan vỡ vì hết yêu, nhưng cũng có những cuộc hôn nhân đứng trước bờ vực, chỉ vì hai người đã quá mệt mỏi mà không còn biết cách lắng nghe nhau. Luật sư khuyên Ali hãy tìm Parisa. Hãy nói chuyện khi cả hai đã bình tĩnh hơn. Hãy để cô nói ra những điều cô đang lo sợ. Và Ali cũng cần nói rõ những điều khiến anh không thể tiếp tục chịu đựng. Nghe những lời ấy, Ali bắt đầu dao động. Có lẽ trong lòng anh vẫn còn rất nhiều bức bối. Anh vẫn không thể quên những lần Parisa khó chịu với bà Hilda. Những lời nói khiến căn nhà nhỏ luôn chìm trong căng thẳng. Nhưng cũng có lẽ, Ali hiểu rằng ly hôn là một cánh cửa rất khó mở. Một khi đã bước qua, sẽ không dễ dàng quay trở lại như trước. Bà Hilda ngồi bên cạnh, vẫn lặng lẽ lắng nghe. Bà không ép Ali phải tha thứ, cũng không bắt anh phải tiếp tục một cuộc hôn nhân khiến mình mệt mỏi. Nhưng có lẽ bà cũng mong, trước khi đi đến một quyết định cuối cùng, Ali và Parisa có thể cho nhau thêm một lần nói thật lòng. Bởi đôi khi, điều một gia đình cần nhất không phải là ai thắng, ai đúng, mà là một cuộc trò chuyện đủ bình tĩnh, để mọi người hiểu rằng mình đã làm tổn thương nhau từ khi nào. Cuộc gặp với luật sư khép lại. Nhưng trong lòng Ali, có lẽ mọi chuyện vẫn chưa thật sự có câu trả lời. Anh đến đó với suy nghĩ phải nhanh chóng ly hôn. Nhưng khi rời đi, anh lại mang theo thêm những điều cần phải suy nghĩ. Và về mái nhà mà anh từng mong có thể là nơi bình yên cho tất cả mọi người. Sau cuộc gặp với luật sư, Ali đưa bà Hilda trở về nhà. Con đường quen thuộc hôm ấy dường như dài hơn mọi ngày. Bởi trong lòng Ali, những lời khuyên của luật sư vẫn không ngừng vang lên. Anh đã đến đó với một quyết tâm rất rõ ràng. Anh muốn ly hôn với Parisa. Anh muốn chấm dứt những ngày tháng căn nhà luôn chìm trong lời qua tiếng lại. Muốn thoát khỏi cảm giác mệt mỏi. Khi mỗi lần trở về nhà, anh không biết điều gì đang chờ mình phía sau cánh cửa. Nhưng rồi luật sư lại nhắc đến những thủ tục cần làm rõ. Anh không biết quyết định của mình có quá nóng vội hay không. Có phải vì những ngày gần đây quá nhiều áp lực, quá nhiều công việc, quá nhiều cuộc cãi vã, nên anh mới chỉ muốn nhanh chóng khép lại tất cả? Hay thật sự, cuộc hôn nhân này đã đi đến lúc không còn cách nào cứu vãn? Không ai có thể trả lời thay Ali. Ngay cả bà Hilda, người vẫn luôn ở bên cạnh anh, cũng chỉ có thể khuyên anh bình tĩnh. Có những chuyện tưởng như chỉ cần một lời nói là có thể kết thúc. Nhưng khi liên quan đến hôn nhân, liên quan đến một gia đình, liên quan đến trách nhiệm của hai con người, thì mọi quyết định đều trở nên nặng nề hơn rất nhiều. Căn nhà hôm nay yên tĩnh hơn hẳn. Không còn những tiếng tranh luận gay gắt. Không còn những lời than phiền vang lên từ trong bếp hay ngoài sân. Không còn cảm giác chỉ cần một việc nhỏ cũng có thể khiến mọi thứ bùng lên. Nhưng sự yên tĩnh ấy lại không khiến Ali cảm thấy nhẹ lòng. Ngược lại, anh dường như vẫn chưa thể quen với khoảng lặng bất ngờ này. Bởi trong căn nhà ấy, dù Parisa thường khiến anh mệt mỏi, thì sự vắng mặt của cô vẫn để lại một khoảng trống. Một khoảng trống khiến Ali không biết phải gọi tên là gì. Là bình yên, hay là sự cô đơn? Có lẽ chính Ali cũng không rõ. Sau bữa trưa, bà Hilda bắt đầu dọn dẹp nhà cửa như thường lệ. Những công việc của bà chưa bao giờ dừng lại. Dọn lại những góc nhỏ vốn luôn dễ bừa bộn trong một căn nhà có quá nhiều người ra vào. Bà Hilda vẫn âm thầm làm tất cả. Không phải vì bà còn khỏe, mà bởi bà luôn nghĩ rằng nếu mình không làm, Ali sẽ lại phải gánh thêm một phần việc. Một lúc sau, trong khi dọn dẹp đồ đạc của Parisa, bà Hilda vô tình phát hiện một thứ khiến bà sững người. Trong túi đồ của Parisa có một que thử thai. Bên cạnh đó là một vài loại thuốc, những món đồ nhỏ bé. Nhưng chỉ trong khoảnh khắc, chúng khiến không khí trong căn nhà trở nên nặng nề khác thường. Bà Hilda cầm chúng lên, nhìn thật lâu. Rồi bà gọi Ali. Giọng bà không lớn, nhưng đủ để Ali cảm thấy có điều gì đó không ổn. Khi Ali bước đến, bà Hilda đưa cho anh xem những thứ vừa tìm thấy. Ali cầm chiếc que thử thai trong tay, rồi nhìn những loại thuốc để bên cạnh. Ánh mắt anh chợt thay đổi. Sự mệt mỏi từ cả ngày dài như biến mất trong giây lát. Thay vào đó là sự hoang mang, là lo lắng, và cả một nỗi bất an mà chính anh không biết phải đối diện thế nào.
Ali không dám chắc Parisa có thật sự mang thai hay không. Anh không biết những loại thuốc này có ý nghĩa gì. Anh cũng không biết vì sao Parisa lại để chúng trong túi, ở một nơi mà bất cứ ai trong nhà cũng có thể vô tình nhìn thấy. Nếu Parisa thật sự mang thai, tại sao cô không nói với Ali? Tại sao cô không nói với bà Hilda? Tại sao trong những lần cãi vã gần đây, cô chưa từng nhắc đến chuyện này? Hay có thể Parisa cũng đang sợ hãi, sợ Ali sẽ rời đi, sợ cuộc hôn nhân của mình không thể giữ lại được. Trong lòng Ali lúc ấy, có lẽ hàng trăm suy nghĩ cùng lúc xuất hiện. Anh nhớ lại lời luật sư đã nói, nếu Parisa đang mang thai, thì mọi chuyện sẽ trở nên phức tạp hơn rất nhiều. Cuộc ly hôn mà Ali muốn giải quyết nhanh chóng, có thể sẽ không còn đơn giản. Không chỉ vì thủ tục, mà bởi nếu có một đứa trẻ đang hiện diện giữa cuộc hôn nhân này, thì mọi lựa chọn sau đó đều sẽ thay đổi. Bà Hilda nhìn Ali rồi nói rằng, những thứ này có thể là dấu hiệu liên quan đến việc mang thai. Nhưng bà cũng không khẳng định điều gì. Bởi một chiếc que thử thai, hay vài loại thuốc, không thể tự mình nói hết sự thật. Dù vậy, chỉ bấy nhiêu thôi cũng đủ làm trái tim Ali nóng lên như có lửa. Anh bắt đầu muốn đi tìm Parisa ngay lập tức. Muốn hỏi cho rõ. Muốn biết cô có thật sự đang mang thai hay không. Muốn biết vì sao cô lại giấu anh. Muốn biết liệu tất cả những cuộc cãi vã gần đây có phải đều đã diễn ra trong khi Parisa đang mang một nỗi lo riêng mà không nói ra. Nhưng bà Hilda vội ngăn Ali lại. Bà bảo anh đừng hành động quá vội vàng. Đừng đi tìm Parisa trong lúc đầu óc đang rối tung. Đừng gọi điện rồi nói ra những lời có thể khiến mọi chuyện càng trở nên căng thẳng. Bởi cũng có thể những thứ ấy chưa nói lên điều gì chắc chắn. Hoặc cũng có thể Parisa cố tình để chúng ở đó, cố tình để Ali và bà Hilda nhìn thấy. Một cách để khiến Ali chùn bước trước quyết định ly hôn. Một cách để giữ anh lại khi cô cảm nhận được rằng cuộc hôn nhân này đang dần tuột khỏi tay mình. Ý nghĩ ấy khiến Ali càng thêm rối bời. Anh không muốn nghi ngờ Parisa. Nhưng sau tất cả những mâu thuẫn đã xảy ra, anh cũng không thể hoàn toàn bình tĩnh. Một chiếc que thử thai, một vài loại thuốc, và cả cuộc hôn nhân đang đứng trước bờ vực. Mọi thứ giống như một nút thắt bất ngờ, khiến Ali không biết phải kéo theo hướng nào. Anh vội vàng gọi điện cho Parisa. Chuông reo, một lần, rồi lần thứ hai, rồi thêm nhiều lần nữa. Nhưng Parisa không hề nghe máy. Sự im lặng ở đầu dây bên kia khiến Ali càng không thể yên tâm. Nếu Parisa chỉ đang bận, tại sao cô không gọi lại? Nếu cô thật sự giận, tại sao cô lại để những thứ ấy ở nhà? Nếu cô đang mang thai, tại sao cô lại phải một mình ở bên nhà mẹ ruột trong lúc này? Từng câu hỏi nối tiếp nhau, không có câu trả lời. Chỉ có tiếng chuông điện thoại lặp lại rồi tắt đi trong vô vọng. Ali ngồi lặng. Chiếc que thử thai vẫn nằm trong tay anh. Những loại thuốc vẫn ở đó, không hề thay đổi. Nhưng trong đầu Ali, mọi thứ đã trở nên hỗn loạn. Anh nghĩ đến Parisa, nghĩ đến những cuộc cãi vã, nghĩ đến lời mình đã nói khi tức giận, nghĩ đến việc cô bỏ về nhà mẹ. Và rồi anh lại nghĩ đến Hakan, đến trách nhiệm của một người cha, đến việc anh đã từng đau lòng thế nào khi Parisa không muốn anh gần gũi với con trai mình. Nếu Parisa thật sự mang thai, thì liệu Ali có thể đối xử với đứa trẻ ấy ra sao? Liệu anh có thể bình thản bước đi, trong khi có thể sắp có thêm một đứa trẻ cần anh? Hay tất cả chỉ là một cách để Parisa níu giữ cuộc hôn nhân này? Có lẽ vì sợ hãi, Parisa mới làm như vậy. Sợ bị bỏ lại, sợ tương lai không còn chỗ cho mình trong căn nhà này, sợ rằng Ali sẽ chỉ nghĩ đến bà Hilda, Hakan và những trách nhiệm cũ, mà không còn nghĩ đến cô. Nhưng cũng có thể Parisa không hề mang thai. Hoặc có thể cô chỉ chưa sẵn sàng nói ra bất cứ điều gì. Không ai biết. Và chính sự mơ hồ ấy mới khiến Ali mệt mỏi hơn tất cả. Bà Hilda lại bên Ali. Bà không trách anh, không bảo anh phải tin hay phải nghi ngờ Parisa. Bà chỉ nhẹ nhàng khuyên anh bình tĩnh. Bà nói rằng nếu Parisa thật sự mang thai, Ali càng cần phải nói chuyện rõ ràng với cô. Không phải bằng sự nóng giận, không phải bằng những lời trách móc,
mà bằng sự thẳng thắn. Bởi một đứa trẻ, nếu thật sự đang tồn tại, không nên trở thành công cụ để người lớn níu kéo hay làm tổn thương nhau. Bà Hilda cũng nhắc Ali rằng, nếu tất cả chỉ là hiểu lầm, thì anh càng không nên để cảm xúc đẩy mọi chuyện đi quá xa. Ali im lặng nghe bà nói. Có lẽ anh biết bà đúng, nhưng để bình tĩnh trong lúc ấy không hề dễ dàng. Sau nhiều lần được bà Hilda khuyên nhủ, Ali cuối cùng cũng cố gắng hạ lòng mình xuống. Anh không tiếp tục gọi điện liên tục nữa, không lập tức chạy đến nhà mẹ Parisa, không làm mọi chuyện bùng lên thêm trong một buổi chiều vốn đã quá nhiều căng thẳng. Nhưng dù đã cố bình tĩnh, suốt cả ngày hôm đó, Ali vẫn không thể tập trung vào bất cứ việc gì. Ra sân, anh cũng không còn chú ý đến đất, đến gạch, đến những phần việc đang dang dở. Chỉ chờ một cuộc gọi từ Parisa, chờ một tin nhắn, chờ một lời giải thích. Nhưng thời gian cứ trôi, căn nhà vẫn yên lặng, và Parisa vẫn không trở về. Ali không biết rằng, nếu Parisa thật sự đang mang thai, cuộc đời anh sẽ phải đối diện với những điều tiếp theo thế nào. Liệu anh có thể tiếp tục quyết định ly hôn? Liệu Parisa có thể quay về căn nhà này? Liệu những cuộc cãi vã sẽ chấm dứt, hay lại càng trở nên nặng nề hơn? Không ai có câu trả lời. Chỉ có Ali, giữa căn nhà vốn đã đầy những rạn nứt, nhưng trong lòng là một cơn sóng lớn chưa biết khi nào mới lặng xuống. Có những điều trong đời, chỉ cần nghe qua đã đủ khiến con người thay đổi. Một tin nhắn, một cuộc gọi, một que thử thai, và đôi khi, chỉ một sự im lặng cũng đủ để biến cả tương lai thành một câu hỏi chưa có lời giải. Khi nhiếp ảnh gia đến vào hôm nay, Sakina đã bắt đầu nấu ăn, còn bé Hakan thì đứng trong chiếc nôi nhỏ của mình, vui vẻ chơi đùa. Hôm qua, Sakina còn mua quần áo mới cho Hakan, khoác lên mình bộ đồ mới. Hakan trông thật nổi bật, nụ cười của cậu bé cũng rạng rỡ hơn hẳn. Về việc Karim từng phá hủy căn nhà của Sakina, cũng như những tranh chấp giữa cô và Karim, Sakina đã nhờ luật sư hỗ trợ giải quyết. Nhưng vì mảnh đất không thuộc quyền sở hữu của Sakina nên mọi chuyện trở nên vô cùng khó khăn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia nói với Sakina rằng chủ của mảnh đất mà Sakina từng để ý trước đó sẽ đến đây trong hôm nay. Nếu Sakina thật lòng muốn mua, cô có thể trực tiếp thương lượng với chủ đất. Mấy ngày nay, bé Hakan có vẻ không được khỏe, cậu bé cứ ho mãi. Vì vậy hôm qua Sakina đã đưa Hakan đến gặp bác sĩ. Sakina nghĩ rằng nếu sau bữa trưa Hakan vẫn còn khó chịu, cô sẽ lại đưa con đi khám thêm lần nữa. Trong lúc chuẩn bị bữa sáng, tranh thủ chút thời gian rảnh, Sakina cũng tưới nước cho những hạt giống vừa gieo. Không có nguồn thu nhập ổn định, Sakina chỉ mong rau quả trong vườn sớm lớn lên. Những ngày qua, lòng Sakina ngổn ngang biết bao cảm xúc. Không chỉ căn nhà bị Karim phá hủy, mà giờ đây Hakan cũng đang bị ốm. Thêm vào đó, Sakina còn lo lắng cho Rachel và Asam, ba đứa trẻ của mình. Vì thế, suốt cả đêm Sakina không thể nào ngủ yên giấc. Cô sợ Karim sẽ trút mọi chuyện giữa hai người lên những đứa trẻ vô tội. Khi Sakina nấu xong bữa trưa, Hakan đang cảm cúm lại chìm vào giấc ngủ say. Lần này Hakan bị cảm và ho. Sakina nghi rằng có lẽ nguyên nhân là do cô đã bật điều hòa. Vừa ăn trưa xong cùng con trai Hakan, chủ đất đã đến trước cửa nhà. Ông chủ đất nói rằng ông nghe nói Sakina muốn mua mảnh đất của mình nên hôm nay đến để nói chuyện với cô. Sakina bế Hakan trên tay rồi cùng chủ đất đi đến mảnh đất mà trước đó cô đã nhắm tới. Chủ đất giới thiệu về khu vực xung quanh, rồi nói với Sakina rằng điện nước ở đây đều đã đầy đủ. Nếu Sakina muốn mua thì hoàn toàn không thành vấn đề, ông có thể đưa cô đi làm thủ tục ngay lập tức. Ông cũng chỉ rõ ranh giới xung quanh mảnh đất cho Sakina. Nhưng khi nhắc đến giá đất, Sakina lại có phần chần chừ, bởi hiện giờ cô không có nguồn thu nhập ổn định, lại còn phải nuôi các con.
nên kinh tế của Sakina vô cùng eo hẹp. Sakina nói rằng cô rất muốn mua mảnh đất này, nhưng hiện giờ chỉ có thể trả góp, vì trong tay cô vẫn chưa có đủ tiền. Nhưng chủ đất nói rằng Sakina ít nhất phải trả trước một nửa giá đất, bởi ông cũng đang rất cần tiền, nên mới quyết định bán mảnh đất này. Sau một hồi dài thương lượng giữa Sakina và chủ đất, ông chủ đất đồng ý giảm giá cho cô. Sakina cũng đồng ý trước mắt sẽ thanh toán một nửa số tiền, phần còn lại cô sẽ trả dần cho chủ đất. Chẳng bao lâu sau, Sakina đã mua được mảnh đất ấy. Chỉ vì Karim trong thời gian qua liên tục dồn ép cô, nên Sakina buộc phải sớm tính đường cho tương lai. Sau khi đã thương lượng xong, chủ đất nói với Sakina rằng ông vẫn còn việc riêng nên vội vã rời đi.